kinh dị sinh tồn là một thể loại trò chơi tập trung vào hành trình sinh tồn của một nhân vật trong một bối cảnh môi trường kinh dị. Đây là một nhánh game phụ được sinh ra từ hai thể loại chính, hành động phiêu lưu và thuần kinh dị. Mặc dù chiến đấu tay đôi có thể là một phần của trò chơi, game thủ sẽ cảm nhận được mình ít ở thế chủ động hơn so với những trò chơi hành động thông thường do sự hạn chế của đạn dược, vũ khí, máu, tốc độ di chuyển và tầm nhìn. Người chơi cũng được đối mặt với thử thách để tìm các vật phẩm mở khóa dẫn đến khu vực mới và giải các câu đố để tiếp tục quá trình chơi. Thuật ngữ kinh dị sinh tồn lần đầu tiên được sử dụng cho phiên bản gốc của Resident Evil tại Nhật Bản vào năm 1996, vốn bị ảnh hưởng bởi các trò chơi trước đó có chủ đề kinh dị như Sweet Home năm 1989 và Alone in the Dark năm 1992. Theo như số liệu được cung cấp bởi NPD Group, một công ty nghiên cứu thị trường lớn thứ 8 thế giới, chỉ riêng năm 2019 tại Mỹ, trong danh sách top 10 tựa game kinh dị sinh tồn bán chạy nhất mọi thời đại, thì 80% tỷ phần bị chiếm bởi franchise game kinh dị sinh tồn đình đám đến từ Nhật Bản. Đó là 7 phần của Resident Evil và series The Evil Within. Tổng doanh thu của cả 7 phần game Resident Evil này đã lên đến 30 triệu đô la Mỹ, một con số khổng lồ. Chắc các bạn cũng biết được rằng sau sự ra mắt ngoạn mục của phần đầu tiên năm 1996, Resident Evil đã thực sự trở thành một cơn sốt trong lòng game thủ thế giới, đồng thời cũng là một bước chuyển biến lớn khiến tất cả sự chú ý đổ vào khai thác game kinh dị sinh tồn Nhật Bản. Chính phần đầu của loạt franchise đình đám này đã mang lại tiêu chuẩn và định nghĩa chi tiết nhất cho người chơi về một tựa game kinh dị sinh tồn đúng nghĩa, mở đường cho những người kế nhiệm như Silent Hills của Konami, Fatal Frame của Tecmo và Siren của Sony. Game kinh dị sinh tồn Nhật Bản xuất sắc đến mức độ mà trong bài viết học thuật mang tên Khám phá nỗi sợ qua góc nhìn nhân học, tìm hiểu về Nhật Bản qua trò chơi kinh dị của tác giả Chris Pratt đã khẳng định như sau: Nhật Bản chính là quê hương của gần như tất cả các thể loại game kinh dị sinh tồn từng được phát hành. Dù có là mô phỏng theo phong cách phương Tây hay là tạo trải nghiệm cho người chơi dựa trên văn hóa gốc của Nhật Bản về những truyền thuyết dân gian và đô thị, thì đất nước này luôn luôn đi đầu về lĩnh vực sản xuất ra những tựa game kinh dị sinh tồn cực kỳ chất lượng. Hơn thế nữa, những video game kinh dị sinh tồn mang lại giá trị lợi nhuận rất cao cho Nhật Bản. Chính vì vậy, tôi không hề nói tránh khi khẳng định rằng mọi tựa game kinh dị sinh tồn đứng đầu thị trường cho đến tận ngày hôm nay đều có xuất phát điểm từ đất nước mặt trời mọc. Dựa vào những thông tin trên, chúng ta có thể hiểu được rằng Nhật Bản là đất nước đã tiên phong sáng lập ra một nền văn hóa đại chúng mới. Đó là những tựa game kinh dị sinh tồn có xuất xứ, phong cách và linh hồn của chính quốc gia này. Vậy điều gì đã tạo nên một đế chế kinh dị sinh tồn Nhật Bản xuất sắc đến nhường này? Yếu tố đầu tiên phải kể đến chính là một cốt truyện cực kỳ hấp dẫn, với cốt lõi xoay quanh những khía cạnh của con người nhìn qua góc độ của tôn giáo và văn hóa. Nhờ vào khía cạnh tiếp cận khác biệt này mà các nhà phát triển Nhật Bản đã thành công trong việc khiến người chơi đặt mình vào hoàn cảnh của những nhân vật trong game. Trước hết, hãy tìm hiểu về văn hóa và tôn giáo của quốc gia này. Tồn tại ở Nhật Bản có hai tôn giáo chính, đó là Phật giáo và đạo Shinto, tức là thần đạo. Thần đạo mang vai trò quan trọng hơn trong cốt truyện nên chúng mình sẽ chỉ tập trung vào giải thích tôn giáo này. Phần lớn những thần thoại trong văn hóa Nhật Bản, nhất là những câu chuyện mang hơi hướng kinh dị siêu nhiên, đều có xuất phát điểm từ thần đạo. Cốt lõi chính của tôn giáo này là mọi vật tồn tại trên cõi người đều mang theo một Reikon, một linh hồn riêng biệt. Loại linh hồn này có thể được thờ cúng, được tôn thờ và trong một vài trường hợp có thể vất vưởng tại cõi người sống ngay cả sau khi đã chết. Suy ra, con người chính là xuất phát điểm của những thế lực siêu nhiên. Cảm xúc của con người là một lẽ hết sức thường tình. Chúng ta cáu giận, hạnh phúc, đau khổ và bối rối. Chúng ta luôn sống với cảm xúc của mình qua ngày. Nhưng đôi lúc, những cảm xúc đó lại có thể khiến cho tâm hồn của một con người trở nên méo mó và biến dạng, biến ta trở thành quỷ dữ. Như đã nói ở trên, trong thần đạo, hiện tượng vất vưởng của linh hồn đã được xuất hiện trong kha khá truyền thuyết về những ác linh, tức là những linh hồn khi còn sống đã phải chịu một cái chết đầy oan nghiệt và tức tưởi. Khi đó, chúng ta sẽ gọi hiện tượng đặc biệt này là onnen, là những cảm xúc vấn vương tại kiếp người quá lớn, đủ kinh khủng để khiến chúng bò dậy từ nấm mồ lên và thao túng, điều khiển thế giới loài người. Ý tưởng về onnen được sử dụng với một tần số khá lớn trong hầu hết những game kinh dị Nhật Bản. Onnen bám vào cảm xúc tiêu cực của con người sau khi chết, sau đó biến họ trở thành những ác linh đe dọa đến con người.
Những ác linh này chỉ có thể nhớ về một điều duy nhất khi họ còn sống, và đương nhiên đó là mối quan hệ mật thiết với những cảm xúc thù hận cực đoan, chẳng hạn như đau khổ, tức giận và buồn bã. Tất cả sẽ tạo nên một bóng ma có thể thấy được bằng mắt thường, phải bấu víu vào sự hận thù đó chỉ để vất vưởng tại nơi phàm trần. Tại sao ma quỷ lại thường tàn nhẫn đến vậy? Liệu chúng có đáng được cảm thông hay không nếu như mọi hành động của chúng đều có cơ sở? Những thế lực siêu nhiên tà ác hay một nhân vật phản diện chính với quá khứ đau thương là một nhân tố thiết yếu trong văn hóa kinh dị Nhật Bản, đồng thời cũng để mang lại một cái nhìn đồng cảm hơn từ phía người chơi với những bi kịch của họ. Một minh chứng cụ thể là những oan hồn trong loạt series Fatal Frame. Trong phần 1, Kyrie, phản diện chính, đã từng là một cô gái không may bị ép trở thành nạn nhân trong một nghi lễ hiến tế đẫm máu. Còn phản diện trong phần 2, Sae, cũng từng là một người phụ nữ bị sát hại một cách man rợ trong một nghi lễ hiến tế cổ xưa. Cả hai nhân vật đều là những nạn nhân của những bi kịch mà họ không thể nào lường trước được, và từ đó sinh ra lòng hận thù méo mó, biến dạng để nặng lên linh hồn của hai người con gái vô tội. Cái thiện không thể tồn tại nếu thiếu cái ác, và ngược lại sẽ không có cái ác nếu cái thiện không tồn tại, và phân cách giữa hai nửa này là lòng thù hận. Trong series Fatal Frame, cả hai người con gái này từng chỉ là những con người hết sức bình thường khi còn sống. Đáng tiếc là họ đã bị vấy bẩn bởi hận thù, ngăn cản họ siêu thoát và thao túng linh hồn của cả hai nhân vật này, rồi biến họ trở thành onen. Nhưng rồi đến khi chúng ta thực sự suy ngẫm thì hóa ra Kyrie và Sae không hề đáng trách. Người chơi chỉ thực sự đồng cảm với những nhân vật này sau khi biết được quá khứ đau thương của họ. Con người gieo rắc nỗi sợ, gieo rắc hận thù vào trong những người khác, tạo nên con quỷ gặm nhấm trái tim họ. Điều này xảy ra hết đỗi bình thường trong cuộc sống hàng ngày. Nhưng vì lý do gì mà khiến con người bất chấp cả đạo đức để bán rẻ cái tâm cho ác quỷ thì ta vĩnh viễn không thể nào hiểu được. Văn hóa Nhật Bản đã nhìn thấu và chỉ ra những cốt lõi dựa trên những mặt tối của con người trong nhân gian. Nhưng thay vì chỉ trích những khía cạnh đó, họ lại cho ta thấy được cả một khía cạnh khác mà không phải quốc gia nào cũng làm được. Đó là sự cảm thông, sự thấu hiểu giữa con người với nhau. Chuyển qua yếu tố thứ hai, đó chính là cách mà các nhà phát triển game kinh dị sinh tồn tại Nhật Bản xây dựng cảm giác căng thẳng với người chơi. Đây không phải là một quá trình đơn giản, bởi nỗi sợ có rất nhiều tầng và chạm được đến tầng cuối cùng chỉ có game kinh dị sinh tồn Nhật Bản mới làm được. Các nhà phát triển game Nhật Bản cực kỳ hiểu rõ về tâm lý học lẫn phản xạ sợ hãi của con người. Ở thể loại kinh dị sinh tồn, trung tâm của mỗi câu chuyện là sự căng thẳng, cho dù là giữa các nhân vật với nhau, giữa một nhân vật và một thế lực lớn hơn nào đó, hay cả trong nội tâm của một nhân vật. Đặc biệt hơn, khi nhà phát triển đưa ra những thử thách nhất định mà người chơi không thể vượt qua, trong não bộ chúng ta sẽ tự sản sinh ra sự căng thẳng. Quá trình này không chỉ thường diễn ra khi chúng ta không thể vượt qua một chướng ngại vật, mà nó còn xuất hiện trong quá trình người chơi trải nghiệm game kinh dị ở lần đầu tiên hoặc lần thứ hai. Tuy nhiên, các trò chơi có sự căng thẳng nhiều như vậy thường có kết thúc rõ ràng. Hầu như tất cả các thể loại game kinh dị sinh tồn đều sử dụng yếu tố căng thẳng này để tạo điểm nhấn cho cách dẫn dắt cốt truyện. Bởi lẽ, yếu tố cốt lõi chính của kinh dị chính là cảm giác sợ hãi đi kèm trong suốt thời gian chơi. Makoto Shibata, đạo diễn của hai phần game Fatal Frame cho rằng, trong văn hóa kinh dị tại Nhật Bản, nỗi sợ không đơn giản đến từ yếu tố bất ngờ, mà còn đến từ sự lặng im của không gian và cảm giác bốc nghẹt mà không khí game đem lại. Sự lặng im này sẽ dần dần ăn sâu vào tâm trí của người chơi, khiến cho họ hoang mang, nghi ngờ và dễ dàng bị thao túng. Tất cả tạo nên một khuôn mẫu, một quy luật bất thành văn trong game kinh dị Nhật. Ví dụ điển hình của một cốt truyện tận dụng quá trình này chính là Silent Hills PT của Hideo Kojima. Mỗi lượt người chơi đi quanh hành lang ngôi nhà sẽ càng khiến cho họ căng thẳng, và càng đi lâu, toàn bộ sự căng thẳng đó sẽ càng tích tụ lại. Để nói chính xác hơn thì khi chúng ta bước đến cánh cửa cuối cùng, nỗi kinh hoàng và sự căng thẳng sẽ trào ra như một cơn sóng. Nhưng nếu như người chơi chơi lại PT và nhớ lại thời điểm mà các cảm giác kinh hoàng đó xảy ra, họ sẽ không còn cảm thấy sợ hãi nữa, rồi đã biết trước được toàn bộ cốt truyện. Do đó, loại căng thẳng mà các trò chơi kinh dị tạo ra chính là loại sẽ kéo dài sau khi người chơi kết thúc trò chơi, hoặc sẽ thay đổi cách họ nhìn nhận về thế giới xung quanh. Ngoài không khí căng thẳng đến nghẹt thở trong game, yếu tố âm thanh cũng được nhà sản xuất sử dụng vô cùng khéo léo. Vậy, yếu tố này đã được các nhà phát triển game kinh dị Nhật Bản sử dụng như thế nào? Thì hãy tìm hiểu về một nghiên cứu sau.
Theo như thí nghiệm của một nhóm nhà nghiên cứu về khuôn mẫu âm thanh được sử dụng trong hàng loạt tựa game kinh dị sinh tồn, họ khám phá ra rằng sự dao động giữa cao độ và độ lớn của âm thanh có khả năng điều khiển được mức độ căng thẳng trong trải nghiệm của người chơi. Ngoài ra, một nghiên cứu khác cũng khẳng định rằng tầm quan trọng của một tham số âm thanh nhất định, như là sự cân bằng của cả độ lớn và tần số âm thanh, có khả năng làm khuếch đại những vị trí kích hoạt cảm xúc tiêu cực trong não bộ. Nghiên cứu này cũng chỉ ra rằng khi con người không biết được vị trí chính xác nơi mà một âm thanh hoặc một giọng nói phát ra, thì cảm giác lo âu và sợ hãi cũng vì thế mà tăng lên đáng kể trong quá trình chơi game. Hiện tượng này được đặt tên là Auditory Hallucination hay ảo giác âm thanh. Ảo giác âm thanh là quá trình khi người chơi sau khi trải nghiệm những tiếng nói, tiếng thét gào từ ma quỷ sẽ cảm giác rằng mọi thứ xảy ra trong game là thật và đang xảy ra ngay xung quanh mình. Thông thường, ảo giác âm thanh kích thích các phản ứng cảm xúc trên cá nhân, có thể bao gồm những cảm xúc tiêu cực như lo lắng, tức giận, sợ hãi hoặc tuyệt vọng, hoặc là các cảm xúc tích cực như vui mừng, điên cuồng, hài lòng và yêu thương. Những nhà phát triển game kinh dị Nhật Bản đã tận dụng mô hình này để thao túng người chơi game kinh dị khi họ nghe thấy những tiếng nói thì thầm, tiếng gào thét trong game cùng lúc với những âm thanh khác ngoài đời như tiếng chuông điện thoại hay tiếng sóng nhiễu TV. Một trong những franchise game kinh dị đỉnh đám đến từ Nhật Bản, đó là Silent Hills, đã sử dụng yếu tố ảo giác âm thanh cực kỳ xuất sắc để gieo rắc nỗi sợ lên tâm trí người chơi. Âm thanh của trò chơi đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc tạo ra bầu không khí u ám, kỳ lạ và đáng sợ. Phải kể đến là âm thanh của còi báo động cho người chơi về sự chuyển đổi sắp xảy ra từ chiều không gian bình thường sang The Other World, nơi cảnh vật từ trạng thái bình thường trở thành một thị trấn ác mộng. Một ví dụ thú vị khác là một đài phát thanh di động thông báo cho người chơi về sự hiện diện của các sinh vật gần đó sử dụng các đợt sóng tần số. Phần đầu tiên của series Silent Hills cung cấp các loại ảo giác thính giác khác nhau trong lúc người chơi khám phá các diễn biến mạch truyện, điển hình như giọng nói thì thầm, tiếng rên rỉ khi có những con quái vật tiến về phía người chơi, âm thanh nhân vật Cheryl sợ hãi cầu cứu. Nắm được tâm lý con người là một chuyện, nhưng để thực sự khiến cho họ trở nên sợ hãi tột độ là một vấn đề khác. Đến đây chắc chắn khẳng định rằng Nhật Bản là quốc gia duy nhất có thể khiến người chơi ám ảnh qua những tác phẩm của mình. Đế chế kinh dị sinh tồn Nhật Bản là một cơn sốt được săn đón trên toàn thế giới do tính đa dạng trong gameplay. Làm thế nào mà quốc gia này có thể thu hút được sự chú ý của những game thủ đến từ rất nhiều quốc gia khác nhau với những sở thích và lựa chọn game khác nhau dựa vào gameplay? Và họ đã đồng nhất những cá thể này như thế nào? Trong tất cả loạt game kinh dị sinh tồn từng được sản xuất tại Nhật Bản, có tồn tại hai thể loại song hành như sau. Thứ nhất là những game lấy bối cảnh và nhân vật đến từ phương Tây, hay nói cách khác là loạt game kinh dị được Mỹ hóa để phù hợp với thị hiếu của phương Tây. Để hiểu được rõ hơn về sự ưu tiên của người chơi ở Mỹ trong một số tựa game kinh dị thì ta có những ví dụ sau: Dying Light của Warner Bros, The Evil Within của Bethesda và Dead Space 2 của EA. Xuyên suốt 15 năm qua, người phương Tây nói riêng luôn luôn đặt ra một sự ưu ái đặc biệt đối với những tựa game kinh dị tập trung vào yếu tố bạo lực hơn là những game đơn giản là tìm cách sinh tồn với không một thứ vũ khí trong tay. Để nói dễ hiểu hơn thì người phương Tây ưa chuộng kỹ năng vận động và sự tự chủ hơn là phải bị lâm vào thế bị động, bắt buộc phải sử dụng đầu óc để giải quyết tình huống. Thể loại thứ hai là những game nguyên bản, hay đúng hơn là những video game được tạo ra dựa trên những truyền thuyết đô thị, văn hóa, tôn giáo và thần thoại dân gian của người dân đất nước mặt trời mọc. Những tựa game này bắt buộc người chơi phải vận động hết công suất não bộ để thu thập những mẩu thông tin, cũng như giải những câu đố và thử thách được nhà phát triển gài vào. Lý do tại sao diễn biến và gameplay kiểu này lại đặc trưng phổ biến với dân Nhật Bản nói riêng và châu Á nói chung thì đó là do nguồn gốc của truyền thuyết đô thị hay thần thoại đến nay đều không rõ. Cho nên các nhà phát triển đã tận dụng thế mạnh này để có thể tự do sáng tạo những câu chuyện nguồn gốc thần bí của những thế lực siêu nhiên mà không bị giới hạn gì cả. Nhìn ra được hai luồng ý kiến trái chiều này, Nhật Bản đã tìm cách kết hợp cả hai yếu tố, tạo nên một sự hòa hợp mà bất cứ người chơi ở quốc gia nào cũng có thể dễ dàng thích ứng. Những tựa game mô phỏng theo lối gameplay kết hợp này bao gồm có Forbidden Siren
với số điểm đánh giá khá cao 72/100 trên Metacritic, Fatal Frame 2 với số điểm 84/100, Silent Hills 3 với số điểm 85 và The Evil Within với số điểm 79. Đến đây là rõ, game Nhật Bản thì luôn luôn đỉnh do sự cầu toàn đến từ nhà phát triển. Không phải bất cứ một quốc gia nào cũng có thể hoàn toàn khai thác được khía cạnh văn hóa, cùng một lúc kết hợp với âm thanh và cách dẫn dắt mạch truyện hoàn hảo để cho ra đời những kiệt tác kinh dị khiến cho người chơi phải rùng mình mỗi khi nghĩ lại. Nếu các bạn có tựa game kinh dị nào đến từ Nhật Bản mà muốn chúng mình phân tích thì hãy comment ở phần phía dưới nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.